Hello, chào mừng các bạn đã đến với kênh Thoại 2K, lại là mình, Leon đây. Mặc dù Cordia Summer Adventure hay còn gọi là Summer 6 của game đã đi qua lâu rồi, nhưng mà những pha tấu hề của tổ đội Cordia trong lần thám hiểm đó vẫn còn lắng lại trong ký ức của những Master. Dĩ nhiên là không áp dụng với những skip thủ. Trong event này, một cái tên cũ đã xuất hiện lại nhưng mà mang cho mình một diện mạo nóng bỏng không kém phiên bản Assassin của mình, đó là Kama. Trong lần tái xuất hiện này, cô ấy có hơi hướng táo bạo và thể hiện muốn chiếm đoạt Master hơn, nên các bạn nên sẵn sàng tâm lý khi quyết định bỏ đá ra triệu hồi nhé. Trước khi bắt đầu video thì nếu như mọi người muốn gacha thẻ bài hay là mua figure Goods Fate Series chính hãng từ Nhật Bản thì shop Thoại 2K trên Shopee sẽ đáp ứng nhu cầu nghiện của các bạn. Còn như các bạn muốn đặt mua hay đặt hàng figure Goods của những anime khác, liên hệ chúng mình thông qua page Facebook shop Thoại 2K nha. Rồi chúng ta quay lại video thôi. Quay lại với phần gameplay thì Summer Kama được ra mắt sau người đồng nghiệp là Space Ishtar và trước Summer Ibuki. Vậy câu hỏi đặt ra ở đây là chúng ta có nên roll Summer Kama hay không? Cùng nhau đánh giá việc đó qua bài phân tích sau thôi nào. Đầu tiên thì Kama có chỉ số tấn công là 13.213 và HP là 11.790 ở level 90. So với các Avenger cùng phân khúc, cô đứng thứ hai chỉ sau Young Arthur, đồng nghĩa với việc cô có chỉ số tấn công cao thứ hai của game. Còn lượng máu thì tương đối thấp, cụ thể là đứng thứ 3 từ dưới đếm lên trong class. Điểm sáng của cô là lượng chỉ số tấn công cao, giúp được ít nhiều trong việc càn quét. Summer Kama có bộ deck 2 thẻ Quick, 2 thẻ Arts và 1 thẻ Buster, trong đó thẻ Quick đánh 4 hit, Arts đánh 3 hit, Buster đánh 3 hit và khi vào Brave Chain thì thẻ EX sẽ đánh 5 hit. Do là class Avenger nên khả năng hút sao cơ bản của cô là 29, khả năng tạo sao là 6,1%, khả năng hồi NP là 0,52% và qua nhận đòn là 5%. Sơ lược qua các chỉ số đó thì chúng ta thấy cô có khả năng sạc NP lẫn tạo sao ở mức trung bình. Nhưng mà với một chain NP 2 thẻ Arts thì việc spam NP là điều có thể xảy ra. Summer Kama có một bộ skill khá ích kỷ, chuyên dụng cho việc buff bản thân với skill thứ nhất là Makara Floating rank A sẽ tăng hiệu quả thẻ Arts từ 20 đến 30%, tự buff một evade 2 hit trong 3 lượt cho bản thân và cooldown từ skill này sẽ từ 8 xuống còn 6 lượt. Skill thứ hai là Hallowed Demon rank EX sẽ tăng sát thương NP bản thân từ 10 đến 20%, có khả năng charm toàn bộ kẻ địch, tỷ lệ từ 50 đến 100% và lưu ý ở đây 100% không có nghĩa là chắc chắn kẻ địch sẽ dính charm, vì một số kẻ địch đặc thù nhất định sẽ có kháng phép, làm cho 100% này sẽ bị giảm xuống, nên các master nên cân nhắc xem xếp qua địch trước khi vào trận đấu. Cooldown này sẽ từ 9 xuống còn 7 lượt. Skill cuối cùng là Mara in Midsummer Sea rank EX sẽ sạc thanh NP bản thân từ 30 đến 50%, tự buff bản thân một hiệu ứng gọi là gán hiệu ứng xấu trên đòn đánh trong 3 lượt. Khi có buff này, đòn đánh thường sẽ gán hiệu ứng xấu là Heartfelt Blaze nên kẻ địch bị đánh trúng, và tự buff sát thương kẻ địch có hiệu ứng Heartfelt Blaze trong 3 lượt. Mỗi một Heartfelt Blaze sẽ tăng 10% sát thương và max là 10 stack. Thì qua bộ skill này chúng ta có thể thấy Summer Kama là một servant vừa có thể đảm nhận vai trò là máy farm và vừa có thể đánh một số quest khó nhờ khả năng stack buff và evade 2 hit 3 lượt. Skill này trước đó đã là một trong những thứ làm nên thương hiệu của cú. Về bộ skill bị động và append thì điểm qua bộ passive skill, cô có tổng cộng 7 passive skill với Magic Resistance rank A, tăng 20% kháng phép cho bản thân, Riding rank A, tăng 10% hiệu quả thẻ Quick, Avenger rank B sẽ tăng khả năng hồi NP khi nhận đòn 18% với demerit là giảm kháng phép toàn team chúng ta đi 8% ngoại trừ bản thân. Oblivion Correction rank B sẽ tăng 8% sát thương chí mạng, Self-Replenishment Magic rank A sẽ tự sạc 3,8% thanh NP mỗi lượt. Với Independent Manifestation rank E nữa sẽ tăng 2% sát thương chí mạng, tăng khả năng kháng đột tử 2%, tăng khả năng kháng các mental debuff 2%. Demon King's Essence B sẽ tăng 225 sát thương, miễn nhiễm với charm. Và append skill 3 của cô sẽ tăng thêm sát thương đối với kẻ địch class Lancer từ 20 đến 30%. 夏の堕落はチャーミング咲き誇れ恋の花出会いの渚に煩悩さんさんカーマルートアストラ愛の世界燃える宇宙望むすべてが可憐となるマーラ・シューニャター Nói về Noble Phantasm thì bảo khí của Summer Kama là Kamarupastra Mara Sunyata rank B sẽ gây sát thương Arts lên toàn bộ kẻ địch từ 450 đến 750% trong 4 hit, tùy theo cấp độ bảo khí. Hiệu ứng Overcharge là gây thêm sát thương từ 150 đến 200% lên kẻ địch dính charm.
và giảm 20% phòng thủ địch sau khi NP. Đi vào phân tích thì theo như những gì chúng ta thấy về mặt lý thuyết thì Summer Karma là một servant có khả năng lúc NP ở mức khá. Từ việc có thể trông giảm phòng thủ và stack của skill thì việc đánh challenge quest của cô khá là tốt. Về mảng farm thì yêu cầu đó phải là map cơ bản với việc là 3 wave là 3 quái và wave cuối tùy. Cô nàng sẽ khá chật vật trong việc hồi lại thanh NP ở những map khó hơn. Tuy nhiên thì lượng sát thương cho thêm từ Overcharge là rất đáng kể, cộng thêm việc có thể chủ động gắn charm đối phương mà cô muốn. Nhưng mà cũng có khả năng gắn hụt nếu kẻ địch có kháng phép cao, giống như trường hợp của Arjuna Otter vậy. Bộ skill của cô một lần nữa phải nói là khá là ích kỷ, nên là việc xếp đội hình đa nhân đối với Karma là việc khó có thể tối ưu hoàn toàn được. Nên là nói tóm lại thì Summer Karma là một servant có thể đánh challenge quest tốt, có thể farm ở những map cơ bản. Vì nếu các master thiên hướng về gameplay hơn thì mình nghĩ nên đầu tư cho Summer Ibuki hơn là Summer Karma ở thời điểm hiện tại. Ai rồi cũng là nạn nhân của power grab mà thôi. Còn nếu các bạn sim thì cứ roll thôi, waifu mình thì mình ôm, gameplay quan trọng gì nhỉ? Ngó qua nguyên liệu nâng skill thì nguyên liệu nâng cấp cho cô nàng không nhiều lắm, mỗi thứ một ít. Với Chains of the Fool, hay còn gọi là Xích 10 cái, lông đen 10 cái, Homunculus Baby 12 cái, 12 vỏ sò, 12 nhẫn, 15 chiếc Arrowhead of Maledictions, Rainbow Yarn hay là cuộn len 15 chiếc, 15 Comet Shard và một cục lo. Ở pen skill thì cũng tương tự, mỗi thứ một ít, với thứ nhất là Unlucky Bone 10 chiếc, thứ hai là Void Refuse 10 chiếc, tiếp đến là Snack Jewels 12 chiếc, 12 chiếc Cursed Beast Colossus, 12 chiếc Permafrost Ice Crystal, 15 nhẫn, 15 chiếc Device Leyline Spirition, 15 chiếc Teddy Bell of Amnesty và một cục lo. Chúng ta cố gắng nâng hết cả 3 skill sớm nhất có thể, nhưng mà các master không đủ tài nguyên thì có thể tham khảo trình tự sau. Ưu tiên skill 3 trước để lấy sạc 50%, rất hữu ích trong việc đi farm. Tiếp theo là skill 1 trước để lấy thêm khả năng hồi NP cũng như sát thương từ hiệu quả thẻ Arts. Skill 2 cũng quan trọng, nhưng mà giữ ở mức cơ bản để dùng charm lấy thêm sát thương từ Overcharge cũng được rồi. Còn về pen skill thì các master nên ưu tiên skill 2, 20% sạc sẵn luôn là lợi thế, rồi đến skill 1 và cuối cùng là 3. CE Bond của cô là Summer's Corruption Set. Khi mà cô ở trên sân thì sẽ tăng 30% sát thương cả đội nên kẻ địch bị gắn charm. Hiệu ứng này khá là tốt nhưng mà khá khó để tận dụng, yêu cầu kinh nghiệm cao mới có thể khai thác được hết khả năng của CE này. Về đội hình CE, CC tham khảo thì đội hình đầu tiên, các support phù hợp với Summer Karma sẽ bao gồm 2 Castoria, Weaver, tam bằng 1 Caster, Rhaenys, Lady Avalon hoặc là Oberon. Rẻ hơn thì chúng ta có Gilgamesh Caster, Da Vinci Ruler, Sufu, Mozart, Nightingale Santa hay Mary Anning. Về mảng đánh sát thương bạo kích thì chúng ta có Joanna, Lady Avalon, Miss Crane, Holmes, Gil Caster, Kyron, Jane, Hans hay Mary Anning. Còn CE thì CE phù hợp nhất cho Karma là những CE tăng sát thương NP, tăng khả năng thẻ Arts, tăng khả năng sạc NP như là Chén Đen hay là Ocean Flyer, Royal Icing, God of War, Walk in the Park, Springtime Coat of Strings hay Sign of Smiling Face. Còn Command Code thì đối với Summer Karma thì nó chỉ thực sự tác dụng khi các bạn set một quest nhất định nào đó rồi mới đưa ra quyết định gắn như thế nào thôi. Không như Monte the Thistle sẽ gắn 5cc burn, 3Z gắn 5cc tăng sát thương NP. Anh ơi, có thật là 3Z gắn 5cc tăng sát thương NP không? Ôi dài ơi, không có đâu. Lưu ý là các đội hình và CE kể trên chỉ mang tính chất tham khảo, còn phụ thuộc vào kiến thức, kinh nghiệm và trải nghiệm của từng master. Tóm lại, Summer Karma tuy đã không còn mạnh như lúc vừa ra mắt nữa, nhưng việc sát thương đầu ra của cô ở hàng top team AoE Arts khi đánh trúng charm là việc không thể chối cãi. Chưa kể cô còn rất thương yêu và chiều chuộng master. Muốn dạng nào, có dạng đó, tha hồ cho cả master chọn. Và vẫn như thường lệ, nếu các bạn thích video của Thái 2K, các bạn có thể để lại cho chúng mình một like, một share, bấm nút subscribe, bật chuông thông báo để nhận được thông báo sớm nhất từ những buổi livestream trên kênh nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, mình là Leon, xin chào và hẹn gặp lại.